Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bột lọc nha, với nhân thịt. Bánh thì dẻo dai, giòn giòn, ăn ngon mà nó không có bị ngán nè. Bột thì trong veo luôn, và mình để nguội nó không có bị cứng thì bánh bột lọc ăn mới ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Nhân bánh thì mình có chuẩn bị bắp ha, trái bắp. Các bạn bào ra, bào cho nó mỏng mỏng thôi, thì nhân nó mới ngon. Và nửa cái củ cà rốt nữa. Trái bắp hồi nãy thì cũng nhỏ, cà rốt thì các bạn cũng dùng nửa củ cho nó vừa với cái phần bột và nhân hôm nay mình làm. Nửa cái củ hành tây trắng các bạn cũng xắt nhỏ nhỏ ra ha. Mình xắt hạt lựu cho nó đều đều thì nhân nó mới đều. Làm nhân cái bánh bột lọc này nó phải nhuyễn nhuyễn ăn nó mới ngon, đừng có làm to quá. Xắt xong thì quay qua mình xắt tới cái phần nấm mèo. Nấm mèo ngâm nước trước cho nó nở xắt cho nó dễ. Hành lá và một ít ngò rí cũng xắt nhỏ nhỏ luôn. Phần nhân mình đã xắt xong hết rồi nè. Tổng cộng là 5 loại nhân. Các bạn đừng có ngâm cái nấm mèo nó mềm quá, mình ngâm vừa vừa để cho nó hút bớt cái phần nước dư ở trong nhân thì phần nhân nó không có bị chảy nước. Và bên đây là mình có 200g thịt nạc xay ra. Chuẩn bị sẵn hết rồi thì các bạn sẽ cho toàn bộ cái nguyên liệu đã sắc vô trong cái tô lớn ha. Nhưng mà có bắp ngọt vô thì nó ngọt ngon và nó có được cái màu đẹp nữa. Một chút hấp bánh ra cái phần nhân nó có màu vàng cũng bắt mắt. Rồi tiếp theo là cho hết phần thịt đã chuẩn bị vô luôn ha. Rồi mình nêm muỗng cà phê hạt nêm, thêm muỗng cà phê đường nữa, xíu tiêu xay, một ít hành phi sẵn cho nó thơm nhân. Rồi các bạn trộn đều lên. Phần nhân này thì mình làm cũng không có quá đậm đà đâu, tại vì một chút cái bánh hấp sẵn rồi các bạn còn chấm nữa, nên là làm cũng vừa vừa thôi, đừng có quá mặn phần nhân ha. Trộn cho nó thật là đều xong thì các bạn cứ để yên, hoặc là mình đem vào trong ngăn mát tủ lạnh cho thịt nó dai ngon. Phần vỏ bánh thì mình dùng ở đây 200g bột năng nha, cái loại nào cũng được hết. Các bạn sẽ cho hết vào trong thau. Để cho vỏ bánh đậm đà thì mình thêm chút xíu muối. Còn này là cái nước mỡ heo nè, mình thêm 1 muỗng canh. Nước mỡ heo này sẽ giúp cho bánh nó mềm, ngon hơn so với dầu ăn. Nhưng mà nếu không có thì các bạn dùng dầu ăn cũng được, 1 muỗng canh cũng được luôn. Nấu sẵn nước sôi thì 200g bột mình sẽ cho trực tiếp là 180 cho đến 200ml nước sôi nha. Nấu quá trừ hao nhiều thì các bạn cho hết vô một lần, bột nó sẽ không có bị chảy. Còn các bạn nấu vừa đủ mà mình cho vô không kịp là nước nó bị nguội nó sẽ bị chảy bột. Bột năng hay là bột lọc là làm là cần phải có nước sôi. Trộn cho nó thật là đều để nó quyện hết cái phần nước sôi vô trong bột. Rồi các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Nhồi cho nó dẻo, nó sẽ gom hết cái phần bột khô này tụ thành một khối. Còn nếu mà trong thời gian nhồi mà các bạn thấy nó có hơi nhão quá thì mình có thể cho thêm chút xíu bột năng khô cũng được, thì bột của mình nó sẽ dẻo Mình làm xong rồi sẽ nhồi sơ lại một cái, sau đó các bạn sẽ chia bột ra luôn. Mỗi một cái bánh thì mình chia một viên bột vừa vừa thôi nha. Bánh bột lọc các bạn đừng có làm lớn quá, nó dai giòn nên là lớn quá ăn nó không ngon đâu. Phủ chút xíu bột năng thì các bạn sẽ đè cái cục bột xuống, không có cần phải cán luôn. Bột nó dẻo mềm nên là mình đè nó cũng dễ. Ấn nó xuống chút xíu là nó dẹp Cái độ mỏng cũng vừa thôi, không cần phải mỏng quá ha. Nếu mà mỏng quá là nó ra cái dạng bánh há cảo Còn bánh bột lọc thì mình làm vừa vừa. Nhớ phủ bột năng, không thôi là nó sẽ bị dính thì mình khó làm lắm. Làm sẵn hết thì mình thấy cái cục bột nó tròn vậy nè. Còn nếu mà các bạn vo bột mà nó không được tròn thì mình dùng cái ly đè nó xuống để tạo cái hình tròn. Phần nhân mình lấy từ tủ lạnh ra, bây giờ các bạn sẽ cho vô ha. Mình múc vô xong cái tạo hình, xếp cái cánh này giống như là bánh há cảo vậy đó. Làm kiểu này thì nó hơi cực một chút xíu, nhưng mà ra cái hình dạng nó bắt mắt. Đây, mình đã làm xong một cái bánh này nè. Nhìn cái bánh nó cũng tròn nữa. Những cái đường xếp này các bạn xếp cho nó hơi to to ha, thì ra cái bánh nó mới đẹp.
thì cũng có thể xếp theo ý thích, thích cái hình dạng nào thì các bạn cứ xếp. Hoặc là nếu mà không xếp theo những cái hình dạng đó thì cũng có thể mình cho nhân vô, xong cái mình túm cái mép này nhớ bóp cho nó chặt ha, thì nó không có bị bung. Đây, mình túm cho nó sát vô. Vậy thì cũng ra một cái bánh xếp đơn giản rồi. Làm kiểu này là đơn giản nhất luôn, ai cũng sẽ làm được. Làm sẵn thì mình làm hai loại ha, một loại bánh xếp, một loại là bánh hình dạng hắc cảo. Bánh này làm xong, nếu mà các bạn hấp thì thời gian hấp nó sẽ hơi dài hơn, còn mà mình luộc cũng được nữa. Lót lá chuối rồi cái mình quét sơn chút dầu cho bánh không có bị dính, và hấp xong mình gỡ ra nó cũng dễ nè, nó không dính bánh mà cái bánh nó cũng bóng nữa. Xếp vô hết luôn, bắt sẵn rồi nước sôi. Còn nếu luộc thì các bạn cho dầu ăn vào trong cái nước luộc ha, nước sôi thì hãy cho bánh vô luộc, nó không có bị dính. Bánh này thì mình sẽ hấp lửa trung bình khoảng 15 phút là nó chín. Đủ thời gian là bánh nó chín tại vì cái bánh cũng nhỏ gọn, phần nhân sống cho nên là mình hấp 15 phút. Bột trong veo luôn ha, nhìn cái bánh nó cũng dễ thương nữa, thấy được cái phần nhân ở bên trong luôn nè, có nấm, có thịt, rồi thêm bắp nữa, đầy đủ màu sắc luôn. Và khi mà lấy bánh ra, các bạn nhớ thoa dầu lên trên cái mặt bánh ha, thì bánh của mình để nguội nó không có bị dính. Ăn cùng là nước tương mình pha tỏi ớt chấm vô cho nó ngon ha, thêm chút xíu đường và chanh các bạn pha đậm đà chấm bánh này nó mới ngon. Ăn không vậy cũng ngon luôn. Hoặc là nếu mà chống ngán thì có thể thêm chút xíu đường chua, chút xíu rau thơm sắc nhỏ, rồi chan nước tương tỏi ớt lên. Bột dai dai, giòn giòn, phần nhân thì nó ngọt đậm đà luôn, có thêm phần bắp ăn nó giòn giòn sực sực luôn các bạn, rất là ngon. Lâu lâu đổi món, làm cái món bánh bột lọc này ăn nó giòn giòn mà nó không có ngán nè. Làm bột nếp thì nó sẽ dẻo, bột năng là nó giòn giòn dai dai. Tùy theo sở thích lâu lâu mình đổi món thì mình ăn thử cái bột lọc này ha, làm nó cũng không khó, chút xíu thời gian là các bạn đã có được một dĩa bánh ngon thưởng thức rồi. Xưa ở quê miền Tây thì bánh ít giòn, có cho thêm dừa nè, giòn giòn sực sực luôn. Phần ở đây thì mình chuẩn bị 100g đậu xanh, các bạn ngâm nước vài tiếng cho nó nở mềm, xả sạch, rồi mình cho vào 400ml nước để nấu cho đậu sôi lên. Khi đậu mà nó sôi có bọt thì các bạn hớt bọt nha, để cho đậu cái phần nhân nó trong và nó sạch sẽ hơn Rồi mình để đây mình nấu cho nó cạn nước. Quay trở lại thì mình thấy đậu nó cạn nước chín mềm là được rồi. Tiếp theo thì mình dùng 300g bột năng, thì mình lường bằng 2 chén vậy nè. 150g đường gần chén chút xíu muối. Và đây là dừa nạo sợi, thì mình nạo ra từ nửa trái dừa, dừa cứng cải chứ đừng có dừa gám nha, dừa gám ăn không ngon đâu. Bào sợi sợi ra vậy nè. Nước lá dứa thì mình dùng ở đây là 600ml, thì mình xay ra từ một nắm lá dứa tươi khoảng 60g Pha bột thì mình sẽ cho hết 2 chén bột năng vô luôn. Tiếp theo thì các bạn sẽ cho phần đường vô, nhưng mà mình chừa lại một ít nha, chút nữa mình cho vào trong nhân. Muối cũng vậy luôn. Rồi trộn đều lên ha. Thì tỷ lệ mà mình pha bột là 1 lượng bột là 2 lượng nước lá dứa. Nước lá dứa càng già thì màu nó càng đậm và nó có cái hương thơm ngon hơn. Mình dùng hoàn toàn từ nước lá dứa tươi, không có cho màu thực phẩm, vì mình dùng ở đây cái lá dứa của mình nó già đó. Xay ra xong thì các bạn có thể lấy liền, hoặc là nếu mà lá dứa mà có non quá mình cho vào ngăn mát tủ lạnh đợi qua một đêm, rồi mình lắng lấy cái nước ở bên dưới, nó sẽ đậm và nó đẹp hơn. Bột đã tan hoàn toàn thì bây giờ mình sẽ cho dừa vô. Các bạn cho hết vô luôn ha. Rồi mình trộn đều lên nữa. Thì mình để cho bột nó nghỉ 10 phút để cho bột nó nở ra hoàn toàn thì bánh nó mới ngon. Bây giờ thì mình đi xên nhân luôn. Phần đậu xanh đã chín mềm, cho hết vô trong chảo.
Phần đường còn lại nè, chút xíu muối nữa. Rồi các bạn đảo đều nha, cho đường nó tan ra với lửa vừa thôi. Cho đường nó tan thì nhân nó sẽ ẩm ướt và nó mềm hơn. Đảo một chút xíu thì mình thấy nó quyện lại thành khói, đường nó tan hẳn và nhân nó cũng dẻo hơn. Rồi vậy là được rồi đó. Mình sẽ tắt bếp để cho nhân nguội. Khuấy đều thau bột lên sau khi mình để cho nó nghỉ 10 phút. Cho hết vô trong chảo rồi mình đi lấy trùng bột. Các bạn đảo ở mức lửa trung bình nha. Đảo để cho bột nó sệt lại. Đảo chút xíu là mình thấy bắt đầu nó hơi nặng nặng tay nè. Bột nó sẽ đặt ở bên dưới đáy chảo trước á. Mình cứ đảo hoài vậy nè. Không có sợ ốc trâu đâu, chút nó cũng quyện thành khói à. Đây khói bột mình đảo một lúc thì mình thấy nó quyện lại vậy nè, không có thấy bột ướt nữa à. Rồi vậy là được rồi đó, không có cần phải đảo lâu quá đâu. Mình cho vào muỗng canh dầu ăn cho cái bột nó không có bị dính và nó bóng hơn. Rồi trộn dầu ăn cho nó đều một cái nữa ha. Tắt bếp đi. Rồi mình nhắc nó xuống. Cái chảo vẫn còn nóng á, các bạn đảo lại cho nó quyện thành khói luôn. Có dầu vô thì nó không dính đâu. Rồi để đây cho nó nguội bớt. Quay qua đây bây giờ mình đi vo nhân nha. Một cái bánh vừa vừa thôi, khoảng muỗng canh nhân. Các bạn vo tròn xong rồi cái mình đè cho nó hơi dẹp dẹp xuống á, tại cho vào trong khuôn cho nó đẹp. Để qua cái dĩa thì mình lót ở bên dưới là cái màng bọc cho nó đừng có dính. Mình dùng cái khuôn bánh lăng nhỏ nhỏ vậy nè. Lót miếng lá dứa ở dưới á, cho nó đừng dính khuôn mà chút nó thơm nữa. Mình sẽ lấy một cái viên bột, sẽ gấp đôi hoặc là gấp 3 viên nhân. Tùy theo mình thích cái bột nhiều hơn. Bột nhiều thì ăn nó giòn. Rồi mình cuộn tròn, cho trực tiếp vào luôn. Có lá dứa dưới một chút nữa hấp lên đó các bạn, nó không có bị dính khuôn. Lấy ra nó dễ dàng lắm. Mình làm lần lượt ha cho đến hết cái bánh và phần nhân này. Nếu mà các bạn không có mang bao tay bọc á, thì mình thoa vào trong tay một chút dầu ăn nha. Cho nó đừng có dính tay á, tại vì bột cũng dính lắm á. Làm xong rồi tổng cộng được 17 cái khuôn bánh. Nhưng mà không có đầy quá lưng lưng à. Vậy nè. Bây giờ chất vô trong nồi để đem đi hấp. Các bạn bắt sẵn nồi nước sôi nha, để dễ tính thời gian bánh chín á. Rồi mình sẽ đem đi hấp nha. Nước đã sôi sẵn rồi thì mình đậy nắp lại. Các bạn hấp với lửa trung bình thì mình hấp khoảng chừng 15 phút thôi. Cũng nhỏ, 15 phút là nó chín à. Kiểm tra nha, mình thấy cái lớp bột nó trong nè và nó ló được phần nhân ra bên ngoài, vậy là bánh chín. Lấy bánh ra rồi chờ cho bánh nó nguội. Màu xanh lá dứa nhìn bắt mắt quá. Mình đi rang mè để một chút nữa cho vào ăn cùng cho nó thơm. Rang với lửa nhỏ, rang từ từ cho mè nó chín vàng, nó sẽ thơm ngon. Trở lại khuôn bánh, bây giờ các bạn cầm cái cọng lá dứa nè. Mình gỉ cái khuôn bánh ra. Mình sẽ dùng cái màng bọc để gói cái bánh lại. Còn không có màng bọc thì các bạn dùng cái bọc ni lông á, mình cắt ra cho nó hình vuông rồi cái mình cho mè lên gói à. Một lớp mè để phủ cái mặt bánh. Một món bánh vừa giòn vừa ngon, có cái mùi thơm từ lá dứa nè. Bên trong thì có dừa nữa, ăn nó béo béo và nó sực sực, ngon lắm. Và cái cách pha bột này thì mình thấy bánh để tủ lạnh ăn vẫn ngon nha, không có hề bị cứng đâu, vẫn giòn. Mình sẽ túm cái màng bọc đều lại, gấp cái mép lại như nè, cho cái bánh nó chặt hơn. Làm lần lượt cho đến hết bánh. Mình gói cho kín vậy nè, khi nào ăn á, lấy ra ăn nó tiện lắm, nó không có bị dính tay tùm lum nè. Và cất vào trong ngăn mát tủ lạnh thì mình ăn được khoảng 4 ngày nha. Còn để ở ngoài vậy nè thì mình ăn được bữa nay với ngày mai. Làm kỹ kỹ, đừng có đụng tay vào thì sẽ không có bị hôi tay. Ăn nó không có bị, cái bánh nó không có bị hôi á. Chẻ ra, phần nhân á, nó phủ đều ở trong nè. Nó tạo thành chính giữa, nhìn cái bánh cũng đẹp mắt hơn. Nhìn ngon ha. Màu xanh, màu vàng và màu trắng từ dừa sợi nữa. Thơm mùi lá dứa thon thỏm. Ăn vào mè thì nó thơm và nó giòn giòn.
Mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh bột lọc ngon này nha. Bây giờ mình chuẩn bị bột nha. Mình dùng đây là 300g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh, 50g bột gạo. Bột gạo sẽ giúp cho vỏ bột của bánh nó mềm và nó không có bị cứng khi nguội. Dặn thêm chút xíu muối, 700ml nước với 350g bột nha. Thì mình dùng 1 lượng bột và 2 lượng nước á. Pha bột luôn, cho hết bột gạo cũng như là bột năng. Thì bột năng mình chỉ cho 1 phần thôi, mình chừa lại 1 phần chút cho vô sau. Cho muối vô, rồi các bạn sẽ cho hết phần nước đã chuẩn bị vô. Khuấy đều lên, cho phần bột này nó hòa tan với nước. Cái bột năng á mà mình chừa lại sau là giúp cho bột của mình nó một chút nữa mình khuấy nó dễ. Khuấy xong rồi sẽ để yên nửa tiếng cho bột nở ra. Trong thời gian chờ bột thì mình chuẩn bị tép hay là tôm nha. Nếu mà các bạn mua con nhỏ thì mình để nguyên, còn cái con hơi lớn thì chút nữa mình sẽ chẻ rồi mình cắt ra. Và mình có đây một cái miếng thịt ba rọi nè, một củ cà rốt nhỏ nhỏ vừa thôi, gọt vỏ sạch, một ít rau cần tây cũng như là hành lá. Phần thịt này đã thái cái phần da bỏ đi, các bạn sẽ cắt những cái miếng nhỏ nhỏ. Cắt càng nhỏ thì càng ngon á, tại vì mình gói vô cái bánh nó gọn, ăn nó không có bị ngán. Phần hành lá và rau cần các bạn cũng cắt chung luôn. Rau cần tây thì mình cho vô nhưng nó sẽ thơm hơn, còn không có thì khỏi cho cũng được. Cắt cho nó nhuyễn hết rồi mình sẽ để qua một bên. Tiếp theo cái phần củ cà rốt các bạn sẽ bào sợi ra nha. Mình bào cái sợi nó hơi lớn lớn một chút và nó ngắn thôi, đừng có dài. Nếu có dài thì các bạn cắt ngắn lại một chút xíu. Quay qua đây thì bây giờ mình đi lột cái phần tép. Lấy cái cọng chỉ trên sống lưng nó bỏ đi. Cọng chỉ trong con tép này rất là dơ luôn á. Các bạn lấy mình bỏ xong rồi cái mình hãy lột vỏ cho nó dễ nha. Tương tự thì mình cũng lấy vậy nè. Dùng cây tăm các bạn xăm vào cái đốt thứ hai của cái đuôi tép là mình lấy nó dễ dàng. Rồi bây giờ đi xào nhân, cho hành tím và tỏi băm vô trong dầu ăn, phi thơm lên. Rồi cái mình lấy ra một chút xíu nha. Phần còn lại thì mình sẽ cho tôm thịt vô. Thì cái con tép hơi lớn mình sẽ cắt ra làm 2, làm 3. Còn con tép nhỏ thì mình để nguyên. Xào đều lên cho phần tép thịt nó thơm. Mình sẽ nêm vào đây là đường, dặn một chút xíu thôi, và hạt nêm nè, nước mắm ngon. Các bạn nêm cho nó vừa thôi nha, đừng có đậm quá. Thêm chút xíu màu dầu điều nữa. Xào đều lên. Có màu dầu điều vô thì phần tép nó sẽ có cái màu đẹp hơn, còn không có thì khỏi cho. Mình cứ xào cho phần thịt này nó thơm lên. Ngấm gia vị rồi thì mình sẽ cho hành và rau cần vô. Rồi như vậy là được rồi đó. Mình sẽ tắt bếp. Cho thêm chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm. Rồi quay trở lại thao bột, các bạn khuấy đều lên rồi mình dùng cái chảo chống dính cho hết vô cái chảo. Và đây cái phần dầu hành hồi nãy nè, mình cho vào đây khoảng chừng 2 muỗng canh nha. Cho dầu hành vô thì khi mà mình khuấy nó thơm bột. Khuấy đều trên lửa nhỏ. Khuấy bột thì nó dễ bị đóng dưới đáy chảo dữ lắm. Phần bột mình khuấy một hồi thì bây giờ nó đặc lại nè. Nó lỏng nên các bạn dễ khuấy lắm. Còn nếu mà mình cho bột năng vô hết một lần thì khó khuấy lắm. Nó đặc vậy là được rồi, mình tắt bếp luôn. Và trong lúc bột còn nóng mình sẽ cho hết cái phần bột năng hồi nãy còn chừa lại vô. Rồi cái mình khuấy đều tay lên. Bột năng nó sẽ quyện chung với cái bột nóng này nè, nó dẻo lại Bột còn nóng các bạn nhớ nhanh tay mình cho vô nha, đừng có cho nó nguội thì nó bị tách bột ra. Làm xong rồi thì mình chuẩn bị lá chuối. Lá chuối thì các bạn xé một cái miếng nhỏ thôi, chưa tới một gang tay. Lau chùi 2 mặt lá cho nó sạch bụi bặm. Rồi bây giờ mình sẽ gói nha. Quét lên trên miếng lá chút xíu dầu, tỏi phi hồi nãy. Để cái bánh nó trơn nó bóng, nó không có bị dính.
Dùng cái bao tay các bạn sẽ làm bánh rất là dễ, nó không có dính. Còn nếu không có bao tay thì nhớ thoa chút xíu dầu ăn lên tay, dàn bột mỏng ra, rồi mình cho cà rốt lên chính giữa nè. Tiếp theo là tới thịt và tép. Công thức này á là công thức mới lạ luôn, có thêm cà rốt thì cái bánh của các bạn á hấp lên nó sẽ đẹp, và mình ăn nó cũng không có bị ngán nữa. Ép chặt hai bên cho nó dính, rồi cái để lên cái miếng lá chuối, rồi mình túm hai cái mép lá lại, bẻ hai cái đầu lá nữa là xong rồi. Vậy là xong một cái bánh rồi đó. Tương tự thì mình làm thêm cái thứ hai nữa cho các bạn dễ xem. Cũng dàn bột mỏng ra, cho cà rốt vô, rồi cái mình cho tôm thịt lên trên nè, túm lại cho nó chặt nha, để thôi chút nữa nó bung. Chất vô trong cái xửng hấp luôn, để chút nữa bánh nó định hình tốt á. Rồi mình chất xong hết rồi nè. Bây giờ đi hấp bánh thì bắt sẵn cái nồi nước sôi. Bánh này thì mình hấp 15 phút với lửa vừa. Sau 15 phút thì bánh nó chín rồi nè. Mới thì các bạn thấy nó nở, nó bung cái lá ra, nhưng mà một chút nó hết à. Và mình để cho nó hơi nguội bớt, xấp ra và ăn cùng với nước mắm chua ngọt, thêm một ít đồ chua củ cải nữa. Nước mắm thì mình có công thức chia sẻ rồi, các bạn làm cho nó ngọt ngọt chua chua, đừng có quá mặn thì mình ăn bánh này nó ngon hơn. Vì trong bánh mình đã nêm gia vị đậm đà đó, rất là hấp dẫn luôn ha. Bánh bột lọc á, nếu mà các bạn không có pha thêm bột gạo á thì nó sẽ hơi dai, và khi nguội nó sẽ bị hơi cứng luôn á. Dằn thêm chút xíu bột gạo, đây là bí quyết giúp cho bánh mềm ngon nè, và mình để nguội vẫn ngon luôn, rất là ngon. Thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Vỏ bột có độ giòn dai, nhưng mà có cái độ dẻo dẻo, ăn cùng với cái vị chua chua ngọt ngọt nữa. Phần tôm thịt thì thơm lắm, ăn nó lạ miệng hơn so với các bạn làm những cái bánh bột lọc thông thường. Và gói trong lá chuối thì nó thơm ngon hơn. Nếu mà không có lá chuối thì các bạn gói không cũng được nha, rồi mình cho vô trong cái sửng mình hấp từng cái cũng ngon nữa. Gói lá chuối vậy thì nó tiện nè, khi ăn thì mình lấy ra mình ăn, và để nguyên vậy các bạn có thể để được 1 đến 2 ngày luôn, bánh vẫn ngon. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.